Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bánh tét chuối nha. Thì bánh tét chuối Diễm thấy gói dễ hơn là bánh tét truyền thống nhân thịt đậu xanh. Tại vì nếp mình xào lên nó có cái độ kết dính nên lúc mình gói mình chỉ cần 2 cái lá chuối thôi mà mình gói ra cái đòn bánh cũng rất là đẹp. Trong video Diễm cũng chia sẻ cái cách nấu bánh tét bằng nồi áp suất điện đó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh tét chuối với Diễm nha. Việc đầu tiên khi mà mình bắt đầu mình làm bánh tét đó là mình chuẩn bị lá chuối. Thì mình sẽ có 12 cái lá chuối, cái kích thước là 30 x 30 cm và 24 lá, cái kích thước là 10 x 25 cm ha. Lá chuối thì mình nên rửa cho mình lau cho sạch, xong mình để ở đó cho nó khô ráo và nó mềm bớt đó. Tiếp theo Diễm đi chuẩn bị cái phần đậu đen. Thì ở đây Diễm có cái đậu đen xanh lòng này nè, tùy mình thích mình dùng cái đậu đen hạt to cũng được, hoặc là mình dùng đậu đỏ cũng được, đậu trắng cũng được luôn. Còn nếu không thích cho thì mình không cần cho. Diễm sẽ cân 80g đậu đen mình vo rửa cho sạch, mình bắt lên bếp và mình nấu nha. Mình nêm vào 1/2 muỗng cà phê muối và 500ml nước. Bật bếp lên mình nấu cho cái nước và đậu đen này nó sôi. Khi mà đậu nó sôi rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình ha, và mình nấu trong vòng 30 phút. Mình không cần nấu cho đậu nó thiệt là chín mềm ha, chỉ cần đậu nó chín là được, tại vì mình còn trộn vô nếp để mình nấu thêm á. Với cái đậu đen xanh lòng này thì Diễm thấy Diễm nấu chính xác 30 phút là nó vừa ngon. Ở đây Diễm có 800g nếp này của Thái Lan nha. Mình sẽ vo rửa cái nếp cho thật là sạch. Thì Diễm xả nước và Diễm vo rửa khoảng 3 lần ha. Với cái bánh tét chuối mình sẽ xào cái nếp này với nước cốt dừa, vì vậy mình không có cần phải ngâm nếp lâu. Thì Diễm thấy mình ngâm nếp khoảng từ 30 phút tới 1 tiếng là mình gói ngon rồi. Bây giờ mình để nếp ở đây, mình đi chuẩn bị chuối. Diễm có 2 loại chuối, đây là chuối tây ha. Thì Diễm lúc trước thường là Diễm làm với chuối tây thôi. Thì chuối tây Diễm thấy làm nó vẫn lên màu đỏ đẹp nha, nhưng mà nó sẽ mềm hơn là chuối ta. Chuối ta ở đây là chuối sứ nè. Thì Diễm đi chợ Diễm thấy cái nải chuối này ngon quá nên Diễm muốn mua về Diễm làm thử. Với cái lượng nếp là 800g thì mình làm 12 trái chuối ha. Cái nải này là 13 trái nên Diễm làm hết luôn. Mình cắt chuối ra làm đôi nha. Và sau đó mình đi ướp chuối. Thì ướp mình cho vào 1 muỗng cà phê muối ha, và 3 muỗng canh đường cát. Thì 3 muỗng canh đường nó khoảng 45g. Mình cho vào thì mình sẽ xóc chuối lên cho chuối nó thấm đều với muối và đường ha. Mình nên sử dụng muối nhuyễn tí xíu cho nó dễ tan hơn. Chuối mà để làm cái bánh tét ngon thì cái chuối nó nên chín rụt ha. Cái chuối này thì Diễm thấy nó chưa có chín rụt lắm nè. Mình để ở đây cho chuối nó nghỉ khoảng 30 phút nha. Đậu đen khi nấu chín rồi thì mình sẽ trút, mình bỏ cái phần nước đi. Thì nhìn kỹ cái hạt đậu nó chín thôi chứ nó chưa có mềm ha. Quan trọng là mình ăn mình thấy cái đậu nó chín, không có còn nghe cái đậu sống là được. Nếp sau khi Diễm ngâm khoảng được 45 phút thì Diễm sẽ trút ra cho nước nó ráo bớt. Mình để ở đây khoảng 5 phút nha. Rồi mình bắt một cái chảo lên Diễm cho vô 400ml nước cốt dừa. Ở đây Diễm dùng là coconut milk nha. Và 50g đường cát. Mình sẽ cho vào 1,5 muỗng cà phê muối. Bật bếp lên mình để cái lửa lớn nhất ha. Và mình nấu cho cái phần đường muối này nó tan trong cái nước cốt dừa. Mình lưu ý là mình sẽ không nấu sôi nước cốt dừa nha. Khi mà mình thấy đường muối nó tan rồi và mình thấy giống như hơi có tí xíu hơi nước nó bốc lên và mình sờ mình thấy ấm ấm cái tay thì lúc này mình cho nếp vào. Cho nếp vào nước cốt dừa rồi thì mình sẽ đảo thật là đều tay ha. Mình nên dùng cái đồ phết bột như Diễm như đây nè. Mình đảo thì nó sẽ đều hơn và nó không có làm cái hạt nếp của mình bị bể. Nhưng mà tại vì mình ngâm nếp cũng ngắn nên hạt nếp lúc mà mình xào xong nó vẫn còn nguyên hạt, rất là ngon. Mình xào cho tới khi mà mình thấy cái hạt nếp nó khô ráo và nó ra tí xíu nhựa đó, không có cần chín ha, là mình nhắc khỏi bếp được. Đó là như vậy, và mình nghe giống như là nó hơi xèo xèo với lại cái đáy chảo đó. Nhắc nếp ra rồi để Diễm quay gần tí xíu để mình thấy cái hạt nếp được rõ hơn. Đó, mình xào rất như vậy là vừa ngon. Thì mình lấy cái đậu đen mình đã để cho ráo nước rồi, mình cho vào và mình trộn lên cho thật là đều nha. Trộn đều rồi thì bây giờ mình đi gói bánh được.
Gói bánh thì mình có 2 cái lá chuối, một lá mình sẽ để cái mặt bóng ở dưới và cái đường sọc của lá nó sẽ song song với mình. Cái lá thứ hai thì mặt bóng mình để lên trên và cái đường sọc của lá nó sẽ ngược lại với cái lá nằm ở dưới ha. Về nếp thì Diễm ở đây Diễm có 280g nếp và đậu, mình cứ cân tổng cộng đi rồi mình chia ra đều làm 6 là được ha. Thì Diễm chia đều ra Diễm được 280g. Mình dàn cho nếp theo một cái hình chữ nhật dài tại vì mình sẽ nấu bằng cái nồi Instant Pot nên mình cần chính xác nha. Thì cái chiều ngang Diễm phải đo là 12cm và cái chiều dài của nó là 22cm. Với một đòn bánh mà cái kích thước như vậy thì mình dùng 2 cái trái chuối, Diễm sẽ xếp 4 cái miếng chuối vào ngay giữa của nếp. Rồi mình túm 2 cái mép của cái lá chuối lại với nhau. Mình siết cái lá chuối tí xíu cho cái phần nếp nó ôm chặt vào cái phần chuối, nhưng chuối ở giữa đó, rồi mình cuộn cái lá lại thôi. Mình túm lại một đầu và mình dựng cái đòn bánh tét lên. Mình dùng một cái cọng thun đó, mình cột ngay giữa của cái đòn bánh. Thì cái đòn này nó cũng ngắn nếu mà mình làm quen mình không có cần cột thun ở giữa cũng được. Diễm dùng kéo, Diễm cắt bớt cái phần lá chuối dư ở trên. Mình dùng 2 cái ngón cái đó mình ém xuống và mình xếp những cái góc nó lại với nhau. Rồi mình lấy 2 cái miếng lá chuối dài đó, mình bịt cái đầu nó lại. Mình xé ra cho nó vừa vặn ha. Rồi mình lấy thun mình cột. Tiếp tục cho cái đầu bên kia, mình gỡ cái cọng thun ngay giữa ra nha. Nếu mà mình thấy nếp nó không đều thì mình dùng muỗng mình tém lại cho nó thiệt là gọn. Rồi mình cũng cắt và xếp. Thì nếu mà mình gói quen mình thấy rất là dễ dàng ha. Còn nếu mà mình chưa quen thì mình thấy cái khâu này gói hơi cực. Thì cái lá chuối có bạn chia sẻ Diễm là mình cũng có thể mình cho vô tủ đông đá đó, thì ra cái lá chuối nó sẽ mềm, nó dẻo hơn, mình gói dễ dàng hơn. Còn cái lá này nó cũng mềm vì vậy là Diễm không có cần cho vô tủ đông đá mà Diễm thấy gói cũng ok. Tiếp theo mình đi cột, thì ở đây Diễm có cái sợi dây cô tông này là 200m, thì 6 đòn mình nên chuẩn bị 6 sợi dây nha. Mình chụm 2 cái đầu lại và mình kéo, mình chừa ra một cái đoạn dài 20cm. Thì cái đoạn dài đó Diễm sẽ để bên phía tay phải của Diễm. Mình cho cái đòn bánh tét vào giữa cái đoạn dây và mình cột lại. Thì cái cách cột này Diễm thấy nó cũng không có khó, và mình cột tới hồi cái mức mà cuối cùng mình siết lại rất là dễ dàng. Thì cái đòn bánh tét lúc mà mình siết mình không có cần siết cho nó thiệt là chặt nhưng mà nó phải chặt nha, không mấy thì cái bánh tét chuối này Diễm thấy lúc mà mình nấu xong nó hơi bị lỏng hơn là cái bánh tét nhưng thịt đậu xanh. Đơn giản hơn nữa là mình chỉ cần cột 2 đầu ngay chỗ mà 2 cái miếng lá chuối mà mình bịt đầu lại cũng được rồi ha. Nhưng mà nếu mà mình muốn làm để cho đẹp thì mình cột như vậy. Sau đó cuối cùng thì mình luồn dây lại rồi mình siết. Mình siết mình dùng một cái ngón tay mình giữ ngay cái mối của nó và mình cột lại thôi. Vậy là mình xong. Mình cắt bỏ 2 sợi dây thun ha. Mình chỉnh lại cho cái đòn của mình nó vừa nó đẹp Đó. Vậy là Diễm đã gói xong 6 đòn rồi, thì bây giờ mình mang mình đi nấu luôn nha. Diễm lấy cái nồi Instant Pot thì mình sử dụng cái phần lá chuối mà hồi nãy mình cắt ở 2 cái đầu ra, mình lót ở dưới một cái lớp mỏng và mình xếp bánh vào. Nấu bánh bằng nồi Instant Pot thì mình nên chính xác lúc mình gói bánh thì mình cho vào, mình nấu nó vừa dặn. Bánh khi xếp vào thì nó cần có những cái khoảng để bánh nó chín đều ha. Diễm sẽ cho nước này không lạnh cũng không nóng, ở cái mức cao nhất của cái nồi nó cho phép. Vậy bây giờ mình bắt đầu đi nấu. Thì tại vì nước nó chưa có ngập hết cái đòn bánh cho nên mình sẽ nấu làm 2 lần. Khóa van lại. Thì lần đầu tiên mình sử dụng cái chức năng là kho thịt nè, cái nút này là mid steel này nè. Mình nấu ở cái là áp suất cao nhất, và nếu mà chọn ở dưới thì mình sẽ chọn là less nha. Mình tắt cái nút giữ ấm luôn và mình nấu trong vòng 20 phút. Sau 20 phút thì cái lò nó tắt thì mình đợi thêm 10 phút nữa ha. Mình mới xả van, tại mình xả liền thì nó rất là nóng. Sau 10 phút rồi thì mình xả van, thì mình dùng một cái khăn đó, như vậy mình cẩn thận nha. Mình canh mình thấy cái nút hơi nó hạ xuống đó, như vậy thì mình mở nắp ra liền. Mở nắp ra thì mình chỉ cần trở đầu bánh thôi ha. Mình đeo cái bao tay thì Diễm thấy nó dễ dàng hơn. Mình lấy cái bánh lên, xong mình mang ra ngoài có một cái dĩa lót mình xoay cái đầu bánh và mình trở nó vô, mình để nó xuống lại. Mình làm cẩn thận ha. Nếu mình đeo bao tay thì nó không có nóng lắm.
Sau khi nấu xong lần 1 thì mình kiểm tra mực nước thì Diễm thấy nước cũng còn rất là nhiều, nhưng mà để chắc ăn hơn thì mình cứ thêm nước vào ha. Thêm nước vào thì mình sử dụng nước sôi nha. Nước thật là sôi mình cho vào đúng ngay cái mức mà cao nhất cái nồi nó cho phép. Thì nấu lần 2 này mình cũng nấu y như là cái lúc đầu ha. Và Diễm có lưu ý như vậy, tại lúc trước Diễm nấu bằng cái chuối tây thì Diễm thấy cái thời gian là 20 phút Diễm thấy chuối nó chín mềm rất là ngon. Trong khi mà nấu cái chuối ta thì Diễm thấy nó vừa chín tới thôi, cho nên cái chuối nó không có được đỏ lắm. Vì vậy nếu mà nấu chuối ta mình nên nấu 30 phút ha. Khi mà nồi nó đã tắt rồi thì mình cũng đợi thêm 10 phút nữa rồi mình hãy xả van nha. Tại vì mình xả liền thì cái hơi nó ra rất là nóng. Xả van thì mình cũng cẩn thận, mình dùng cái khăn như vậy nè. Nếu mà mình không có cái nồi áp suất thì mình cứ nấu bình thường ha. Như là Diễm chia sẻ trong video bánh tét truyền thống mình nấu 4 tiếng đồng hồ luôn. Nhắc nồi ra thì mình sẽ chuẩn bị một cái thau nước lạnh mình nhúng bánh vô liền ha. Mình chỉ nhúng thôi chứ mình không có ngâm bánh. Sau khi nhúng bánh xong mình sẽ để bánh đứng như vậy để cho bánh nó nguội và nó ráo nước cho nếp nó săn lại thì mình ăn rất là ngon. Thì bây giờ đã là 8 giờ tối đó, nên Diễm để bánh sang ngày hôm sau Diễm mới cắt bánh ra. Thì có bạn hỏi Diễm là làm sao để cho cái lá chuối nó không có bị khô Cái bánh này thì Diễm không có dùng cái khăn Diễm đậy lại, cho nên cái lá nó hơi khô nè. Mình muốn cho cái lá nó mướt đẹp thì mình dùng cái khăn mình đậy lại lúc mà cái bánh mình vừa nhúng nước xong ha. Để Diễm cắt bánh ra. Thì bánh ngon là cái nếp nó chín đủ ha, nó chắc và nó thiệt là dẻo, và cái nhân nó sẽ chua chua ngọt ngọt. Thì Diễm tiếc là cái chuối này Diễm mua nó chưa có được chín lắm, nên Diễm thấy nó không có ngon. Mình nên lựa chuối chín rục thì mình làm cái bánh tét nó ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh tét chuối này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.